Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi tôi quay xe, tôi thậm chí còn không kịp đạp thắng. Chủ của con chó là một cô gái nhỏ. Cô bé ngồi xổm ôm con chó nhỏ mà khóc hoa. Tôi đè lên một con chó, bồi thường 3.000 đồng. Nhưng khi tôi xem lại camera, tôi mới phát hiện sự thật không đơn giản. Lúc đó tôi cảm thấy có gì đó không ổn khi xe đè lên. Lúc xuống xem, đó là một con chó corgi nhỏ cỡ bàn tay. Chắc chỉ mới được vài tháng tuổi. Nó nằm trên đất, chân và cột sống bị đè gãy. Chủ của con chó là một cô gái nhỏ. Cô bé quỳ xuống ôm con chó nhỏ mà khóc nức nở. Con chó nhỏ trước khi qua đời liếm mặt chủ, dùng hết sức mình liếm một cái lên mặt cô chủ. Cuối cùng nó thở dốc và ngừng lại. Cô gái khóc đến mức khàn cả giọng. Tôi cũng rất buồn, dù sao thì con chó cũng còn quá nhỏ. Nhưng đây không phải là trách nhiệm của riêng tôi. Cô gái nhỏ không chịu nhượng bộ. Cô ấy đã gọi ông Can. Ông Can đến và quyết định trách nhiệm chia đều. Cuối cùng tôi phải bồi thường 3.000 đồng. Tôi càng nghĩ càng cảm thấy không ổn. Đây lại là vùng nông thôn. Nhiều camera trên đường thuộc quản lý của ủy ban làng. Tôi chạy đến ủy ban làng để kiểm tra camera, mong muốn tìm bằng chứng để khiếu nại với đội ông Can giao thông. Đến nơi ủy ban làng, không có ai ở đó. Nhưng cửa phòng mở, máy tính còn đang bật. Tôi tự mình vào và kiểm tra camera. Kết quả, khi xem lại camera, sự việc của thật không đơn giản. Trong video, tôi đang lái xe đi qua. Cô gái nhỏ ôm con chó đi từ trong nhà ra ngoài. Khi xe tôi đã đi qua rồi, cô ấy đột nhiên ném con chó dưới gầm xe tôi. Sau khi cô gái gọi ông Can, một chiếc xe trắng xuất hiện trên con đường trong video. Giống hệt như xe ông Can. Chiếc xe dừng lại sau khúc cua. Một người đàn ông xuống từ xe. Chính là ông Can vừa đến làm việc, nhưng họ mặc thường phục. Khi đến gần hiện trường, anh ta vội vàng mặc trang phục ông Can, lắp đèn giả vào xe, dán biển hiệu giả lên xe, gắn biển số giả. Lúc này tôi mới hiểu, tôi đã rơi vào một vụ đào lửa. Ở đó con chó đã bị sử dụng để làm phương tiện đào lửa. Tôi tiếp tục xem video camera. Sau khi tôi rời đi, cô gái nhỏ và người đàn ông Can trở lại xe. Họ lập tức tháo hết biển hiệu ông Can. Người đàn ông mở cốp xe, bên trong đầy những con chó nhỏ đang hấp hối. Người đàn ông lấy ra một con chó. Lần này là một con chó Pomeranian nhỏ. Anh ta tùy tiện vứt con chó xuống đất. Con chó nhỏ rơi xuống đất, kêu la thảm thiết. Nó bị ngã gãy một chân, lết từng bước vào trong nhà, giống như đang cầu xin sự bảo vệ. Người đàn ông đó nhấc con chó lên và vội vàng rời đi. Hóa ra họ là những kẻ đào lửa chuyên nghiệp. Tôi ngay lập tức gọi điện báo ông Can, sau đó ngồi trong xe đợi ông Can thực sự đến. Khi tôi vừa ngồi xuống, cửa ghế phụ lái đột nhiên mở ra. Tôi chưa kịp phản ứng, một người đàn ông liền ngồi vào ghế phụ lái của tôi. Anh ta không hề do dự, bắt chặt lấy cánh tay tôi. Lúc này tôi mới nhận ra, đây là người đàn ông đã giả danh ông Can lừa tôi. Anh ta nhìn chằm chằm vào tôi và hỏi, anh bạn, sao lại đến muộn thế? Tôi nhất thời không biết phải trả lời thế nào. Lý trí mách bảo tôi không nên chọc giận những kẻ tội phạm. Tôi chỉ nói, tôi đến làm chút công việc. Anh ta gật đầu và bảo, đưa tài liệu cho tôi xem. Tôi chẳng có tài liệu gì cả, chỉ có thể vội vàng nắm lấy tay nắm cửa và cố gắng rời đi. Nhưng ngay lúc sau, người đàn ông đột nhiên rút một con dao nhỏ từ trong túi, dùng lực giữ chặt cánh tay tôi, lạnh lùng nói, chờ chút, tôi sẽ đâm anh. Tôi choáng váng, đầu óc tôi trống rỗng, lạnh toát. Lúc này cửa sau cũng mở ra, cô gái lúc nãy ngồi vào trong xe. Cô ta hoàn toàn không còn vẻ ngoài đáng thương như lúc đầu. Cô ta bỏ con chó nhỏ Pomeranian sang một bên, nhai kẹo cao su và hỏi tôi, anh đã báo ông Can chưa? Người đàn ông nói, anh bạn, tôi thấy điện thoại của anh rồi. Tôi nuốt một ngụm nước bọt, không biết phải làm sao. Nhưng ngay lúc này, tôi nhìn thấy một bảo vệ đi từ góc bên kia ra. Tôi sợ hãi vội vàng mở cửa sổ và la to, bảo vệ, cứu tôi với. Tôi nghĩ rằng với sự có mặt của người chứng kiến, người đàn ông chắc chắn sẽ không dám hành động liều lĩnh. Ai ngờ người đàn ông đột nhiên quát lên với bảo vệ, để ai nhìn thấy cũng được sao? Bảo vệ thậm chí còn tỏ ra nịnh nọt anh ta. Xin lỗi nhé, tôi vô ý rồi, lần sau ra ngoài nhớ khóa cửa, xóa luôn camera giám sát. Lúc này tôi mới hiểu ra, người đàn ông này có mối quan hệ rất sâu với ủy ban thôn. Tôi chỉ biết ngoan ngoãn giao điện thoại cho anh ta và cẩn thận xin lỗi, anh bạn. Xin lỗi nhé, tôi sẽ không dám nữa, tôi không muốn cái đó nữa, coi như tôi tặng các người rồi. Anh ta lật xem điện thoại của tôi, vô tình nói, anh thật sự báo ông Can à? Cô gái nhỏ phía sau tức giận và tát tôi một cái vào mặt. Mặt tôi nóng rát vì cú tát, nhưng sự nhục nhã và đau đớn không thể so sánh với nỗi sợ hãi tôi cảm thấy khi nhìn thấy con dao đó. Tôi nhỏ giọng xin lỗi nhé, tôi sẽ nói với ông Can là tôi nhầm. Người đàn ông nói một cách thản nhiên, đừng có xin lỗi, anh không có cửa thoát đâu. Đột nhiên tôi cảm thấy đau nhói một nhát, tôi không cần nhìn cũng biết người đàn ông đã đơm con dao vào bụng tôi. Anh ta rút dao ra, ngay lập tức máu tuôn ra từ vết thương. Nhìn vết thương đó, trong đầu tôi chỉ nghĩ mình sắp chết rồi. Tôi có vợ con, tôi có bố mẹ, nhưng tôi sắp chết rồi. Tôi ôm bụng, nói mà tay run rẩy. Tại sao vậy? Tại sao chứ? Tôi nói không ra lời, suýt nữa thì khóc. Tôi không hiểu, tại sao chỉ vì chuyện này mà phải giết tôi? Cô gái nhỏ túm tóc tôi và kéo tôi ra phía sau. Người đàn ông cũng túm lấy chân tôi và nhấn tôi vào ghế sau. Tôi muốn phản kháng, nhưng không còn cảm thấy đau đớn nữa. Tôi bị đẩy vào ghế sau, mắt tôi bắt đầu mờ dần.
Khi người đàn ông ngồi vào ghế lái và khởi động xe, cô gái nhỏ nhìn tôi như nhìn một con vật. Cô ta nhìn tôi với vẻ thích thú. Rõ ràng đây không phải là lần đầu tiên cô ta làm thế. Tôi cố gắng kiên cường chịu đựng cơn chóng mặt. Tôi lấy những miếng dán từ ghế sau, là đồ chơi của con gái tôi, và dán lên vết thương. Cô gái nhỏ thấy tôi làm vậy, rồi bắt đầu cười. Cô ta cười to và gọi người đàn ông, anh nhìn xem, anh ấy đang làm gì đấy. Người đàn ông quay lại nhìn tôi, và cũng bật cười. Họ thấy tôi giãy giụa để tránh cái chết. Đối với họ, đó chỉ là một trò đùa. Cuối cùng, tôi không thể chịu đựng được sự tối tăm trước mắt nữa. Tôi hoàn toàn ngất đi, trong trạng thái mơ màng. Tôi cảm nhận thấy xung quanh rất ồn ào. Tôi đã cố mở mắt ra nhiều lần, nhưng không có chút sức lực nào. Khi tôi tỉnh lại, trời sáng, và có thứ gì đó đang ma sát vào bụng tôi. Tôi cúi xuống nhìn, thì thấy một con chó đang liếm vết thương của tôi. Tôi ôm bụng mình, tôi mới phát hiện xung quanh mình có rất nhiều con chó. Tôi đang ở trong một khu nuôi chó lớn. Xung quanh đều là rào chắn, trên các rào chắn là lưới thép, cao đến mức gần như chạm mái nhà. Khi sức khỏe tôi hồi phục đôi chút, tôi bắt đầu quan sát xung quanh. Đây là một trại nuôi chó khổng lồ. Ngoài cái vòng nuôi chó hình tròn mà tôi đang ở, còn rất nhiều vòng nuôi chó hình tròn khác. Tôi có thể thấy những ngọn núi, và không phải chân núi. Chắc chắn, hiện tại tôi đang ở trong một trại nuôi chó sâu trong núi. Đột nhiên tôi nhìn thấy một người ở xa, có vẻ là một phụ nữ. Cô ấy đang cầm điện thoại. Không biết cô ấy đang quay gì. Mỗi một vòng nuôi chó cô ấy đều dùng điện thoại quay một lúc, quay xong một cái lại quay cái khác. Cô ấy đang đến gần tôi hơn. Khi cô ấy đi qua, tôi nhìn rõ mặt cô ấy. Tôi chớp lặng, vì tôi không nhận ra cô ấy. Đây là một người nổi tiếng ở địa phương. Cô ấy tên là Tâm Hồn Nhỏ Na. Số lượng người theo dõi cô ấy có hơn mấy chục nghìn. Cô ấy là người khuyết tật, nhưng bản chất rất tốt bụng. Cô ấy thường quay video để cứu những sinh mạng, ngay cả những con chó nhỏ bị ngược đãi. Cô ấy còn mở kênh quyên góp để dùng tình yêu cứu giúp những con chó đáng thương. Thậm chí tôi cũng đã từng quyên góp 200 cho cô ấy. Nhìn thấy là cô ấy, tôi vội vàng hét qua hàng rào thép, Na, nghe thấy tôi không? Cứu tôi với, Na. Nhưng cô ấy chỉ liếc tôi một cái. Cuối cùng cô ấy làm ngơ, tiếp tục quay video mà không để ý đến tôi. Tôi cảm thấy giật mình. Những sinh mạng bé nhỏ như con chó chắc hẳn chỉ là công cụ của cô ấy mà thôi. Nghĩ về việc con chó sẽ coi tôi là gì. Sau khi quay video xong, cô ấy lại bế một con chó ra từ vòng khác. Vẫn quay video. Nó là con chó bị chủ ngược đãi, chủ cún vào ngày. Giờ nó đã khỏe hơn nhiều rồi. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục chữa trị cho nó. Tôi không dám gọi, bởi vì tôi biết cô ấy dám quay video ngay trước mặt tôi, chứng tỏ cô ấy không ăn thịt chó. Nhưng chỉ cần tôi dám phá hỏng video, chắc chắn cô ấy sẽ trả thù tôi. Na lấy hộp thuốc ra để quay video, quay cảnh cô ấy cho con mèo nhỏ ăn thuốc. Na vỗ tay. Cô ấy hoàn toàn không quay cảnh tôi trong cái lồng chó. Cô ấy cứ quay đi quay lại từ chỗ khác. Cô ấy thậm chí không quan tâm đến tôi nữa, như thể tôi không tồn tại. Tôi cúi đầu nhìn và mới phát hiện ra đó là một thứ tôi đã vứt. Tôi đưa tay lấy nó và thấy chìa khóa gần bên, thuốc hạ sốt cho thú cưng và một ít cồn. Tôi nhìn sang Na. Cô ấy vẫn đang quay video. Vẻ mặt cô ấy hoàn toàn không để ý đến thuốc. Cô ấy chẳng quan tâm gì cả, cứ như thể không có gì xảy ra, để không gây rắc rối cho cô ấy. Sau khi uống thuốc kháng viêm và hạ sốt, tôi tự mình băng bó vết thương. Tôi cắn răng cẩn thận để tránh gây đau. Tôi đổ phần thuốc còn lại vào một cái hố nhỏ. Sau khi uống thuốc, tôi tháo áo ra, rồi tôi túm lấy miếng vải dán lên vết thương, cố gắng để nghỉ ngơi, dùng vải cuốn chặt lại và cầm giữ. Cơn đau khiến tôi suýt la lên vì đau đớn. Tôi cắn chặt răng, đến mức tôi gần như suýt nghiền nát hàm. Tôi nhìn lại vết thương, máu đã chảy, nhưng không còn nhiều như hôm qua. Tôi lại cố cắn răng, đổ cồn vào vết thương. Ban đầu tôi còn cố chịu đựng, nhưng khi cồn vừa chạm vào, cơn đau khiến tôi duỗi thẳng chân. Tôi hổn hển thở, rồi tôi xé áo thành 5 mảnh, dùng để băng vết thương. Tôi ngã xuống đất, chỉ cảm thấy kiệt sức. Nhưng tôi vẫn cố gắng đào một hố nhỏ, dùng tay cầm chai cồn. Không biết bao lâu sau tôi lại thiếp đi, cũng không biết đã ngủ bao lâu. Tôi cảm thấy có thứ gì đó chạm vào đầu mình. Mở mắt ra, tôi thấy mọi thứ xung quanh đều tối đen. Đột nhiên có tiếng nói vang lên, này, thức dậy đi. Tôi ngồi dậy, dụi mắt và nhìn kỹ, mới nhận ra có một người trong bóng tối đang cúi thấp, lén lút nói chuyện với tôi. Đó chính là Na. Trong đêm tối, để tránh bị phát hiện, cô ấy mặc đồ đen từ đầu đến chân. Nếu không phải cô ấy gọi tôi chắc chắn đã không nhận ra cô ấy. Tôi vội vàng hỏi, rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra vậy? Na nghiêm túc nói, anh đã gặp phải rắc rối lớn rồi. Rắc rối gì? Chắc anh tưởng chúng chỉ là bọn đào lừa nhỏ, lấy chút tiền thôi đúng không? Số tiền liên quan đến nền tảng này lên tới vài triệu đấy. Ngay cả những người trong ủy ban thôn cũng đã bị họ mua chuộc. Anh dám đi báo ông Can à? Thật sự tôi muốn hoàn toàn choáng váng. Na nói tiếp, cô ấy vốn là một bác sĩ thú y, làm việc ở một bệnh viện thú y liên quan đến nền tảng này. Nhưng sau khi đến đây, anh ấy phát hiện ra một vấn đề, đó là giá thuốc cho thú cưng ở đây quá đắt. Họ còn tùy tiện kê thuốc rồi báo cáo qua nền tảng để được hoàn tiền. Cô ấy và bạn trai đã quyết định theo dõi và điều tra. Kết quả thì rõ ràng, cô ấy bị phát hiện, bị ép trở thành đồng phạm của nhóm người này. Điện thoại ghi video của cô ấy không có thẻ SIM, cũng không có wifi. Mỗi video đều phải đưa cho họ chỉnh sửa, rồi họ duyệt và phát hành. Dù vậy, nhóm người này đã cắt mất một ngón chân của cô ấy.
Kể từ đó, cô ấy trở thành người tàn tật. Tôi ôm bụng hỏi cô ấy. Hóa ra là cô ta lấy lòng họ bằng cách này, còn bạn trai cô thì sao? Anh ta cũng bị ép gia nhập nhóm này nhưng Tiểu Na không trả lời câu hỏi của tôi. Cô ấy chỉ hỏi tôi, thuốc tôi đưa anh đâu? Đã chôn dưới đất rồi, đừng đào quá sâu. Lúc này, giọng cô ấy bắt đầu nghẹn ngào. Cô ấy chỉ tay về phía đất dưới tôi. Khóc nói, chính chỗ này, nếu anh đào phải tấm sắt. Anh đừng đào nữa, dưới tấm sắt chính là anh ấy. Tôi ngừng lại, không biết làm sao. Tôi nói, giọng cũng run lên. Không, tôi cũng sẽ bị họ mua chuộc thôi. Họ vừa mới nói rồi mà, đàn ông không có giá trị gì đâu. Lòng tôi chấn động khi nghe thấy những lời này. Tiểu Na đưa tay ra, vượt qua lan can, đưa cho tôi một chiếc thìa inox. Cô ấy khẽ nói, được rồi, đây là điều cuối cùng tôi có thể giúp anh. Tôi vội vàng hỏi, họ sẽ ra tay khi nào? Một giọng nói mạnh mẽ đột nhiên vang lên. Một tia sáng chiếu từ phía sau cô ấy, bất ngờ chiếu vào mặt tôi dùng tay che ánh sáng, rồi tôi mới thấy là cô gái nhỏ lúc trước. Cô ấy một tay cầm đèn pin, một tay cầm reo mũi nhọn. Cô cúi đầu chiếu sáng lên mặt Tiểu Na, cười và nói, đi vào ngủ đi, tôi sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Tiểu Na vội vàng đứng dậy, run rẩy nói, Viên Viên, xin lỗi, tôi sẽ không dám nữa. Tiểu Na liên tục nói xin lỗi. Đi vào trong nhà. Khi cô ấy đi qua bên cạnh Viên Viên đột nhiên nói, cậu thật sự đi ngủ Tiểu Na quay lại. Con reo nhọn đâm xuyên qua cổ Tiểu Na. Cô ấy che cổ lại, không kịp thốt ra một tiếng hét. Cô ấy mềm nhũn ngã xuống đất, cơ thể cô ấy thỉnh thoảng co giật. Con chó bắt đầu sủa lên. Tôi mở to mắt, nỗi sợ hãi mãnh liệt khiến tôi không thể thốt ra lời. Cách rút lui từ từ, cô ta liếc nhìn chiếc thìa inox trong tay tôi, cảm giác bỏng rát đột ngột lại cười. Đừng cảm thấy có lỗi với hắn. Không phải vì anh mà chúng tôi đã định rớt Tiểu Na từ trước. Lúc này, đèn ngoài căn nhà cũng bật sáng. Người đàn ông cầm reo đơm, tôi cũng cầm một chiếc đèn pin. Anh ta từ trong nhà đi ra. Anh liếc nhìn thi thể Tiểu Na, thản nhiên nói, tôi sẽ ra lấy xe. Đợi chút, chúng ta sẽ đưa cả hai người này ra ngoài. Anh đừng động vào người đàn ông này. Tôi có cái nỏ, đưa tôi dùng thử. Tôi cười từ xa rồi nói, tôi đã muốn thử cái nỏ này bắn người từ lâu rồi. Tôi khó hiểu, chẳng lẽ các bạn đã thành công rồi? Sắp bỏ chạy rồi à? Đúng rồi, đây là đợt cuối cùng. Những tài liệu mà Tiểu Na để lại cũng đủ để chỉnh sửa rồi. Vậy mà thật trùng hợp, trước khi đi cậu lại kịp xuất hiện. Tôi nhìn vào chiếc thìa inox trong tay, lòng tôi trống rỗng và đầy bi ai. Một sự tuyệt vọng. Người đàn ông lái xe đi rồi. Anh ta đem tất cả sự nỗ lực đến với Viên Viên. Viên Viên cười rất vui vẻ. Anh ta nhắm nỏ vào tôi. Tôi nắm chặt chiếc thìa inox, cảm nhận nỗi đau từ bụng. Nếu tôi muốn sống sót, tôi phải trở thành con thú hoang tàn bạo nhất, hung dữ nhất. Tôi lập tức nằm xuống đất, hòa vào đám chó. Anh ta xô đẩy cái lỗ, nhưng chỉ có một con chó phát ra tiếng kêu thảm thiết, ngã xuống đất. Đó là một con Alasika. Lập tức, tất cả các con chó điên cuồng sủa vang, hoảng loạn chạy tán loạn. Tôi lợi dụng lúc Viên Viên đang bận trang bị lại, tôi liền chạy đến con Alasika bị bắn chớt. Con Alasika, tôi kéo mạnh về phía trước mình. Viên Viên tức giận, cầm con chó lớn chắn trước mình. Tôi vào trong lấy reo đơm chớt hắn. Người đàn ông lạnh lùng nói, lấy xăng đi, hắn và tất cả mấy con chó sẽ bị đốt chớt. Viên Viên đầu tiên là cười, rồi vui vẻ đi vào nhà. Cô ấy thật sự mang ra một can xăng. Cô mở can xăng, liên tục đổ xăng lên đám chó. Chúng ta phải cố gắng. Nhưng cô ấy chỉ nắm lấy sự tức giận rồi bước thẳng về phía hắn, rồi ngồi xuống đất, tiếp tục đổ xăng lên. Cô cười nói, cậu biết không, sau khi lửa cháy, tất cả bọn súc sinh đều sẽ bị dọa sợ. Chúng sẽ cắn loạn người. Cô ta lấy ra một chiếc bật lửa inox, cười nói, tạm biệt. Cô ta giơ tay lên, chuẩn bị ném bật lửa xuống. Tôi cũng liền hành động. Tôi lén rút chai rượu, rồi trực tiếp lao vào. Rượu vang lên cùng với ngọn lửa vô tận, phun lên người cô ta, trên cánh tay và khuôn mặt đáng ghét đó. Cô ta ngã xuống đất, phát ra tiếng hét thảm thiết, đau đớn. Nhưng cuối cùng người đàn ông không còn giữ được bình tĩnh. Anh ta hoảng hốt cào lên, em yêu, vừa xé quần áo cháy trên người cô ấy, vừa liên tục đập đất lên người cô ấy. Cuối cùng, anh ta dập tắt được ngọn lửa. Khuôn mặt trước kia xinh đẹp, ngây thơ của Viên Viên, giờ đây đã bị cháy xém, đầy vết thương, ngay cả tóc cũng bị cháy mất một nửa. Cô ta thở hổn hển, hung dữ nói, tôi sẽ giết ngươi, tôi nhất định sẽ giết ngươi. Tôi nhẹ nhàng nói, hư, dù cô sống sót, mỗi người nhìn thấy cô sẽ coi cô như một con quái vật. Cô ta nắm lấy tay người đàn ông, khóc nói, gương đâu, đưa gương cho tôi. Người đàn ông an ủi, tôi đưa em đi bệnh viện. Viên Viên, sao lại như vậy? Anh cứ nhìn tôi bị đốt như thế? Giết hắn đi. Tôi đã lùi lại rồi. Người đàn ông lại lấy một của cầu xăng, ném vào chuồng chó. Đám chó lập tức bùng cháy ngọn lửa dữ dội. Anh ta bế Viên Viên lên, nói, đi cấp cứu, hắn sẽ chớt cháy. Viên Viên trong tay anh không ngừng cãi vã. Thả tôi xuống, tôi muốn nhìn thấy hắn chớt cháy rồi mới đi. Cuối cùng, anh ta không còn cách nào khác, để Viên Viên ngồi trên mui xe, nhìn đám cháy trong chuồng chó. Đàn chó cũng nhanh chóng bị dọa sợ, hoảng loạn, bắt đầu cắn xé nhau, chạy loạn khắp nơi. Nhưng người đàn ông cũng không rảnh rỗi. Anh ta lại mang ra một can xăng từ trong nhà, đổ xăng vào phía bên kia của chuồng chó. Xem ai có thể trốn được đâu. Lúc này tôi lại cảm thấy bình tĩnh hơn. Tôi nằm xuống đất, bắt đầu dùng cái muôi để đào.
Tôi không cần phải đào nước để làm hố Tôi sâu. chỉ cần giống như lính cứu hỏa dập lửa. Tôi đào một vòng đất để tự tạo một vòng cách ly. Vì chó có thói quen đào đất, mảnh đất ở đây thật bất ngờ. Rất nhanh, một vòng cách ly đã xuất hiện quanh tôi. Tôi liên tục đổ đất lên người mình và mạnh mẽ trà sát, còn dùng tay lau sạch xăng trên người. Từ xa nhìn lại, lớn tiếng hét với người đàn ông, đốt lửa thì chẳng có tác dụng gì đâu. Người đàn ông quay lại nhìn Viên Viên đang gào thét điên cuồng. Anh ta cuối cùng siết chặt nắm đấm, nghiến răng nghiến lợi nói, được, tôi vào trong rớt hắn ngay bây giờ, rồi tôi đưa em đi bệnh viện. Người đàn ông nắm lấy chốt cửa, còn tôi đi tới trước cánh cổng sắt. Tôi không trốn, không chạy, mà đi thẳng tới cổng sắt. Chỉ cách anh ta một cánh cửa, tôi cao hơn anh ta một cái đầu. Vượt qua hàng rào thép gai, từ trên cao nhìn xuống anh ta. Tôi không chạy trốn cũng không né tránh. Điều này lại khiến tay người đàn ông có chút run rẩy. Anh ta vẫn cầm kéo trong tay, đứng yên ở cửa mà không hề động đậy. Cuối cùng, anh ta vẫn không thể mở được ổ khóa. Chỉ thấy anh ta run rẩy lấy điện thoại ra. Anh ta gọi điện thoại. Khi điện thoại kết nối, anh ta khẽ nói, ông chủ, tôi gặp chút rắc rối ở đây. Đợi người đến quay phim rồi, tim tôi lại treo lơ lửng. Người đàn ông vặn nhỏ âm lượng. Sau đó, anh ta lại đi vào trong nhà. Không lâu sau, âm thanh đau đớn lại vang lên từ trong nhà. Tôi tin rằng anh ta đã nhìn thấy khuôn mặt mình. Không lâu sau, người đàn ông bước ra ngoài. Anh ta cầm một con reo sắc như mũi tên, đứng cạnh bầy chó. Tôi biết chỉ cần tôi dám đào ra ngoài, anh ta sẽ đơm reo vào cổ tôi ngay lập tức. Nhưng nếu cứ kéo dài như thế này, sẽ có người khác từ phía ông chủ đến với nhiều trợ thù hơn. Trên mặt đất, có một đám xác chó đang cháy. Còn xăng trên người tôi cũng gần hết, hoặc đã bị đất cọ rửa gần như sạch. Tôi nấp bên cạnh một xác chó. Tôi chộp lấy ngọn lửa chưa cháy hết của nó, kéo nó ra sau cửa. Ngọn lửa vẫn đang cháy, ngọn lửa vẫn liên tục cháy. Cánh cửa này tôi đã từng thấy. Tất cả các cánh cửa đều là sự kết hợp giữa gỗ và thép. Khi người đàn ông thấy hành động của tôi, anh ta ngay lập tức hỏi tôi, "Mai làm gì vậy?" Anh ta vội vàng cầm ống nước, muốn phun nước từ phía bên hông để dập lửa, nhưng áp suất nước ở đây rất thấp, nước từ ống không thể phun xa được. Chỉ một vài phút sau, ngưỡng cửa đã không ổn. Tôi đá vào cửa, cả khung cửa bị văng ra và gãy. Cuối cùng tôi cũng ra ngoài. Mặc dù có tiếng động vọng lại như thể ai đó đang trốn thoát, nhưng cảm giác thoát khỏi cái lồng là điều tôi chưa từng trải qua, thật nhẹ nhõm. Tôi lấy tay băng vết thương, một tiếng động nhỏ bất chợt vang lên. Tôi lắc đầu nhìn lại, mới nhận ra người đàn ông đó đã sớm lên xe. Anh ta đạp ga, chiếc xe lập tức lao thẳng về phía tôi. Tôi không hoảng hốt chạy trốn, mà chủ động lao vào chiếc xe. Đối với tài xế, khoảng cách càng gần, khả năng cơ động càng ít. Tôi mạo hiểm nhảy vào trong xe. Thân thể mặc trên thân xe đau lắm, tôi nhìn khắp người. Tôi chịu đựng nỗi đau và bám vào chiếc xe đang di chuyển. Người đàn ông trong xe không phải là người. Hắn liên tục đạp, nhưng hắn làm sao cũng không hiểu. Cuối cùng anh ấy đã chọn đơm thẳng, để lại một làn khói tăng tốc dài hơn. Bây giờ anh ta lùi xe, lập tức nhảy vào chỗ đường đi. Sau đó đặc biệt bò vào bên trong, mở chuông chó ra. Lúc cửa được mở, tất cả đều chạy ra ngoài. Lúc nhất thời ở đây bầy chó đi loạn, dù anh ấy lùi trước trái và phải còn có một nhóm nữa. Bất kể 37211 con chó điên cuồng lao về phía xe, nhưng chẳng bao lâu nữa xe cũng không chạy được. Không ai biết đó có phải là một con chó hay không, chặn ngang xe của hắn. Thấy anh ta không thể lái xe nữa, tôi vội chạy ra cửa, mở cánh cửa cho nuôi chó này. Nhiều núi phía trước, xe của tôi còn đậu đó, nhưng chìa khóa ở trên người họ. Tôi cố gắng bình tĩnh lại. Tôi đột nhiên có một cách. Tôi lập tức chạy xuống núi, có ánh sáng chiếu vào tôi. Người phụ nữ đuổi theo phía sau. Tôi chịu đựng nỗi sợ hãi nhảy xuống sườn đồi bên cạnh đường cao tốc. Lưng đập mạnh vào xương sống. Đau quá. Không ngừng nói với bản thân trong lòng, giữ lại tất cả nỗi đau là để sống sót về nhà. Đèn pin không chiếu sáng được tôi nữa và tôi đã làm một điều táo bạo. Đó là quay lại. Tôi đi xuống dốc về phía tay lái xe của mình. Đừng phá hủy đường. Viên Viên và người đàn ông đã chạy ra đường xe chạy. Viên Viên đang khẩn trương kêu mau mở khóa đi. Với âm thanh mở khóa, tôi lập tức mở cửa ghế sau. Cửa hai bên ghế sau mở cùng lúc. Tôi tình cờ gặp mặt trực tiếp từ xa, nhìn thấy khuôn mặt bị thiêu rụi của cô ta. Tôi cười, trông thật kinh tởm. Sắc mặt hắn thay đổi, đột nhiên đâm vào tôi. Thì ra lúc này con dao đang nằm trong tay hắn. Nhưng rốt của cô ấy vẫn chậm, bởi vì lần này là tôi tấn công trước. Tôi nắm lấy cổ tay cô ta, kéo cô ta mạnh vào bên này. Người đàn ông nhanh chóng đi vòng qua phía sau xe để giúp tôi. Và tôi đã đoán được, một nửa thân thể bò ra khỏi xe. Tôi nhấc chân lên, dùng hết sức bình sinh, đập mạnh vào khớp tay của cô ta. Tiếng hét dữ dội vang ra đầu. Cánh tay của hắn trực tiếp thả reo xuống đất. Và người đàn ông đã đến bên cạnh tôi. Khi tôi cầm lấy con reo, không kịp nhìn rõ thân ảnh, bằng cảm giác, tiếp tục đâm ra ngoài. Hắn đau khổ hét lên một tiếng. Tôi vừa nhận ra mình đã đâm vào chân anh ta. Giằng co, rút reo đơm chớp. Cuối cùng hắn cũng hiểu, sau nhiều lần chống cự cũng không còn sức lực, vung hai tay ngã xuống đất.
Hắn đã hoàn toàn không đứng lên được nữa rồi. Tôi thở hổn hển, họ ngã nghiêng bên cạnh tôi. Hắn biến từ thợ săn thành con mồi, mặt đầy lỗ vàng, nhìn chằm chằm vào mọi thứ trước mắt. Quả nhiên có mấy con chó đến bên cạnh chúng tôi. Tiếng gầm của những con chó này cảnh báo tôi không được phép phải ở bên cạnh đàn ông. Và cuối cùng thì sao? Chạy về phía tôi, nói dài dòng. Cứu tôi với, tôi xuống đây để tạ tội. Có biết cái gì gọi là nghiệp báo không? Tôi ngồi trong xe đóng chặt cửa. Vài con chó cắn vào chân người đàn ông, kéo anh ta vào đám cỏ bên cạnh. Hắn liên tục dùng tay nắm chặt dưới đất, sợ đến khóc kêu cứu, nhưng vẫn bị kéo vào. Sớm thôi, trong bụi cây truyền ra tiếng một con người bị gặm chết. Người khác trong xe liên tục cầu xin tôi tha thứ. Tôi coi như không nghe thấy. Tôi mở hộp kiểm soát truy cập ở phía sau xe, sau đó lấy ra nhãn dán có thể từ bên trong. Tôi xé miếng dán rồi, hết cái này đến cái khác, khóc lóc cầu xin. Hắn khóc lụt xe, khóc và nói, làm ơn, hãy để tôi đi. Dán ngược xong miếng dán cuối cùng. Tôi cười nói hóa ra rất buồn cười.